giết anh cướp ngôi, giết em đoạt vợ, Lý Thế Dân có thật là minh quân. Đường Thái Tông, Lý Thế Dân là vị hoàng đế thứ hai trong lịch sử vương triều nhà Đường. Trong thời gian trị vì của mình, ông có công mở ra thời kỳ thịnh trị trinh quán chi trị của Đường Triều, được hậu thế đánh giá là vị minh quân hiếm có trong lịch sử Trung Quốc. Nhưng ít ai biết rằng, đằng sau cuộc đời của vị minh quân ấy lại có những vết nhơ muốn chôn giấu. Cho tới ngày nay, việc Lý Thế Dân sửa quốc sử để xóa đi những vết đen trong đời mình vẫn là một trong những nghi án lớn gây nhiều tranh cãi. 1. Sát huynh đoạt vị. Trong số những người con của Lý Uyên, Lý Thế Dân thông minh và xuất sắc hơn cả. Ông từng lập được vô số công trạng từ khi Giang Sơn chưa về tay họ Lý. Vậy nhưng, do quy định lập trưởng không lập thứ, người kế thừa ngai vàng của Đường Cao Tổ lại chỉ có thể là người con trưởng Lý Kiến Thành, anh ruột Lý Thế Dân. Khi còn chưa lên ngôi, chính Lý Thế Dân là người đã hạ lệnh thảm sát Huyền Vũ Môn, diệt trừ hậu họa. Để có được ngai vàng đồng thời tránh khỏi việc bị anh trai trừ khử, Lý Thế Dân đã tiên hạ thủ vi cường, phát động cuộc chính biến ở Huyền Vũ Môn, thanh trừng hai anh em ruột là Thái tử Lý Kiến Thành và Hoàng tử Lý Nguyên Cát vào năm 626. Sau cuộc binh biến Huyền Vũ Môn, Lý Uyên ban chiếu lập Lý Thế Dân làm thái tử. 2 tháng sau buộc phải nhường ngôi, lùi về làm thái thượng hoàng. 2. Sát đệ đoạt thê. Sau khi tắm máu Huyền Vũ Môn, Lý Thế Dân quy tội Lý Kiến Thành và Lý Nguyên Cát vào tội làm phản, ra lệnh giết sạch gia đình để trừ hậu họa. Tuy nhiên, trong cuộc thảm sát ấy còn một người phụ nữ duy nhất sống sót. Đó chính là Dương Khuê My, vợ của Lý Nguyên Cát, em dâu Lý Thế Dân. Ít lâu sau khi Lý Thế Dân lên ngôi, Dương Khuê My được nạp vào hậu cung của Lý Thế Dân. Ngày nay, nhiều người vẫn cho rằng sự biến Huyền Vũ Môn thực chất là mũi tên trúng hai đích của Lý Thế Dân, vừa giết được anh trai để đoạt ngai vàng, lại vừa trừ khử em trai để có được mỹ nhân tài sắc. 3. Nghi án Lý Thế Dân sửa sử viết lại. Theo Tư Trị Thông Giám cuốn 196 và 197, Đường Thái Tông, Lý Thế Dân nhiều lần yêu cầu xem và sửa quốc sử. Cho nên, các nhà nghiên cứu lịch sử hiện đại không khỏi đặt ra nghi vấn về tính trung thực của các tài liệu sử học được viết dưới thời gian này, đặc biệt là những đoạn sử có liên quan tới các tì vết trong cuộc đời nhà vua. Về hành động bóp méo sự thật của Thái Tông Lý Thế Dân, sử gia Hồ Tam Tĩnh thời Nam Tống từng bình luận, khi quan chép sử ghi chép các sự kiện này ở thời Cao Tổ chỉ Lý Uyên cha của Lý Thế Dân, Thái Tông vì sợ đánh mất lòng người, ép họ phải ghi thành phụng mệnh của Cao Tổ để che đậy các sai lầm của mình. Cho tới ngày nay, việc Đường Thái Tông, Lý Thế Dân có sửa đổi chính sử hay không vẫn còn là một nghi án đang chờ hậu thế làm sáng tỏ. Nhưng dù là minh quân hay hôn quân, thì Lý Thế Dân vẫn là người có công với đất nước, người đứng đầu thiên hạ, ảnh hưởng đến sự tồn vong một thuở. Không ai biết chắc những việc bê bối ấy có thật hay là thực sự thuận theo ý trời. Lịch sử Trung Hoa hàng ngàn năm, chuyện to chuyện nhỏ đâu thế nào được hé lộ hoàn toàn cho hậu thế chê cười. Video chúng tôi đến đây là kết thúc. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm tới Xe Hay V88 và theo dõi video của chúng tôi. Đừng quên like, share và đăng ký kênh. Đặc biệt đừng quên bật chuông để theo dõi những video khác nhanh nhất. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả các bạn.